Đó là hai chị em khéo tay nhất mà tôi từng thấy. Chỉ vì mệt mỏi với cuộc sống làm việc trong thành phố, họ đi vào rừng để tạo ra một công trình hùng vĩ. Thiết kế cách xa mặt đất không chỉ có thể tránh được động vật hoang dã, không gian mở bên trong, nó có thể chứa hai người. Thật là ẩn giật ngoài trời, vẫn tự mãn về nhà tốt. Nana và Dưa Hấu quyết định chạy trốn khỏi thành phố, chuẩn bị cho một cuộc sống nhàn rỗi mà tôi chưa từng thử trước đây. Đi bộ nửa tiếng trong rừng. Họ thích một cái cây lớn mọc bên cạnh tảng đá. Mặt đất rừng nguy hiểm, sẽ không đẹp nếu chúng ta có thể xây dựng nơi trú ẩn trên cây. Chị em mình lập tức tách ra hành động. Mỗi người dùng dao mở núi trong tay, nhắm vào cây có cánh tay cong, liên tục vẫy tay. Đừng xem bọn họ bề ngoài có vẻ dễ thương, không ngờ làm việc không tệ hơn đàn ông. Mới qua mấy tiếng, họ cắt giảm một số lượng lớn cây gỗ. Muốn xây nhà trên cây, trước tiên phải có ý tưởng. Chỉ thấy chị em Hoa phối hợp với nhau, đặt một khúc gỗ lên cành cây bị gãy, mở rộng đến cuối hai bên cũng phải có chút hỗ trợ. Như vậy mới có thể làm cho nền tảng được tạo ra ổn định. Làm như vậy ở phía bên kia của cây, gốc gỗ dại dựa vào chúng, tạo đế hình lưới. Mỗi khớp nối được thực hiện bằng đinh sắt chất lượng cao, cố định và buộc dây thép chắc, đảm bảo mọi người an toàn trên đó. Sau đó cắt bỏ cái cây vướng đó, Nana có thể chặt dấu cây, xây dựng nền tảng xây dựng toàn bộ ngôi nhà trên cây. Điều này đòi hỏi phải đặt gỗ càng chặt càng tốt. So sánh vật liệu tiêu thụ thời gian và công sức. May mà họ là hai người, vì vậy tốc độ nhanh hơn nhiều so với chiến đấu một mình. Dưới sự chăm chỉ của Nana và Dưa Hấu, toàn bộ nền tảng cũng không mất nhiều thời gian để hoàn thành và đạt được hiệu quả gọn gàng và đẹp. Hai bên không đồng đều phải dùng cưa cắt hết chỗ thừa, loại bỏ những đoạn dư thừa theo kích thước đã lên kế hoạch. Sau đó thêm một vài thanh chống nghiêng ở phía dưới. Có thể làm khả năng chịu tải của nền tảng được cải thiện đáng kể. Cũng có thể kết nối chặt chẽ hơn với cây lớn. Gần phần giữa của tảng đá có một vài khúc gỗ lồi ra. Lý do làm như vậy là bởi vì phải đặt dầm nghiêng của cầu thang lên trên. Sau tất cả, bề mặt đá quá trơn, nếu mỗi ngày đạp nó lên xuống sẽ rất nguy hiểm. Vì vậy, Nana và Dưa Hấu làm cầu thang nhanh như vậy. Cũng vì vấn đề an toàn, nền tảng cách xa mặt đất phải có hàng rào bảo vệ mới được. Nana bắt đầu làm ống cây giống như đinh tán. Dưa Hấu thì cầm tay lắc kim cương, đục lỗ gỗ dọc theo cạnh của nền tảng. Chờ khoan tất cả các lỗ xong, ống cây cũng đã sẵn sàng. Chỉ cần đập chúng vào những cái lỗ đó, đầu kia dùng để cố định, thanh ngang lỗ khoan ở vị trí tương ứng là được. Với sự hợp tác thông minh của Mina và Lý Gwen, thanh đan và ống cây, tất cả đều phù hợp để kết hợp hoàn hảo. Sau đó, bạn có thể xây dựng một nơi trú ẩn trên đó. Dưa Hấu tìm thấy cánh tay trong rừng, cây chết với vòng eo lớn. Hãy dành chút thời gian để chia nó thành nhiều mảnh và vận chuyển trở lại trại. Sẵn sàng cưa thành những miếng gỗ mỏng để làm gạch. Nana trước tiên là một tấm gỗ rắn hình chữ nhật, nâng lên vị trí cạnh với sự giúp đỡ của Dưa Hấu. Tạm thời dùng gậy gỗ chống đỡ, cái đinh sắt để kết nối bảng điều khiển với nền tảng. Sau đó ở phía bên kia cũng phải làm tương đương kích thước bảng điều khiển, bởi vì có một cái cây ở giữa. Nana chỉ có thể chia thành hai phần để hoàn thành. Cái nghĩa này mặc dù cản trở, nhưng cũng có thể trở thành một hỗ trợ quan trọng để kết nối bảng điều khiển. Sau khi hoàn thành, vẫn loại bỏ những loại gỗ không cần thiết đó. Tiếp theo, Nana lắp ráp một vài giá đỡ nhỏ. Thường xuyên xem Hoang dã xây dựng nhất định phải cô ấy đang chuẩn bị mái nhà. Đặt hai góc của giá đỡ lên bảng điều khiển. Có những nơi lo lắng đều cấy đinh sắt, làm tốt công việc củng cố. Dưới cây búa của Nana, mọi thứ diễn ra theo thứ tự. Sau khi mái nhà cũng được lắp đặt tại chỗ, tiếp theo sẽ dễ dàng hơn. Đặt thêm hai cột hạt ở vị trí tường trước và sau. Như vậy có thể hoàn thiện giữa hai bảng điều khiển. Khung. Bây giờ, cấu trúc của toàn bộ ngôi nhà trên cây dần trở nên giống nhau. Sau đó Nana tìm thấy một cái cây mềm mại, dùng hết sức để uốn cong lẫn nhau, cho đến khi tạo thành một vòng kín hoàn hảo. Sau đó sử dụng mây để làm gói hàng. Không chỉ phải buộc kết nối lại, để trông đẹp hơn, Nana bọc tất cả các khung cửa bằng dây leo. Hiệu quả của việc này không có gì để nói và nó sẽ bền, không dễ dàng sụp đổ như vậy đâu. Cuối cùng là mái nhà. Nana không cắt góc, chỉ là sắp xếp hơn 10 cái. Trong khi cô ấy đang bận rộn xây dựng khung nhà, Dưa Hấu cũng ở bên dưới cố gắng cờ tay cầm gỗ. Chờ Nana hoàn thành quy trình trong tay, số lượng tay cầm gỗ cũng 89 phần 10. Muốn biến chúng thành những viên gạch có thể sử dụng phải mất một chút thời gian. Chỉ thấy Dưa Hấu vẽ đường dọc theo cạnh khuôn, có thể cắt thành cùng một hình dạng, sẽ mất rất nhiều thời gian. Nana thu thập được rất nhiều dây leo từ rừng. Tôi định dùng chúng để dệt hai chiếc giường. Đầu tiên sửa bá khúc gỗ làm dầm ngang, sau đó dệt dây leo vào. Phương pháp và đường viền tương tự nhau, lăn lên và xuống giữa ba dầm ngang, hoàn thành một cái. Chỉ cần cắm đầu vào khe hở của bảng giường, sau đó lấy một cái mới để tiếp tục. Điều đáng chú ý là phải kéo chặt dây leo, nếu không, giường làm ra sẽ lỏng lẻo và không bền. Động tác trong tay Nana rất nhanh, hai chiếc giường sẽ được làm trong vòng 1 giờ. Trong khi đó, Lý Gwen cũng đã hoàn thành việc làm gạch, đưa tất cả ra hành lang, đặt một cái đinh ở giữa đỉnh để treo nó lên kệ. Khi đặt phải đặt sai chỗ, xếp chồng lên nhau như vảy cá. Làm như vậy không chỉ trông đẹp, nó cũng có thể tăng khả năng che chắn gió và mưa. Không cần gạch phẳng để niêm phong. Hai bức tường phía trước và phía sau cũng vậy. Vì vậy, tôi đã nói trước đó rằng những gì Dưa Hấu họ có thể làm cả gạch. Quá trình đặt trông rất dài nén.
Cùng với viên gạch gỗ cuối cùng rơi xuống, dưa hấu nhanh chóng đốt lửa, bẻ ngọn nến đỏ mang đến thành hoa nổ, đóng gói trong ống tre để tan chảy, sau đó ngã xuống khe hở giữa mái nhà và tường, làm chất bịt kín. Xong rồi, cả hai đều đổ mồ hôi, có một hồ bơi gần đó. Nana và Dưa tắm trong đó. Đoạn này không đẹp, tôi sẽ giúp mọi người nhảy qua. Bây giờ không gian hoạt động của ngôi nhà trên cây vẫn còn sẽ đặt một cái sân thượng lớn hơn ở phía dưới. Rồi 100 khúc gỗ nữa được đốn từ trong rừng. Cắt khe cắm thẻ ở vị trí tương ứng. Đặt 2 khúc gỗ lại với nhau để cố định. Sắp xếp tổng cộng 3 nhóm trước và sau. Sắp xếp khoảng cách tương đương với nhau để đo độ sâu ràng buộc. Bằng cách này, khung của sân thượng được làm ra. Bước tiếp theo là làm sàn từ các khúc gỗ trên đó. Dưới sản lượng chăm chỉ của hai chị em, ván sàn được làm nhanh chóng trong 9 phút 90. Không nhiều thời gian. Xong rồi, gần như giống như các bước trước đây để làm nền tảng nhà sách. Sắp xếp phần nhô ra, làm cầu thang giữa mặt đất. Trong tiếng gõ bất tận, tất cả các quy trình đều tiến triển nhanh chóng. Bên trái và bên phải cột thang của cầu thang đều được trang bị. Bằng cách này bạn có thể ngồi bàn đạp trên đó. Là nơi thiết kế rất wow. Sau này leo lên leo xuống sẽ an toàn và tiện lợi hơn. Quanh sân thượng vẫn phải lắp đặt hàng rào bảo vệ. Vẫn là công thức ban đầu. Mùi vị quen thuộc, khoan mắt vào ống dọc. Sau đó đóng gói đơn hàng ngang theo lỗ mắt. Trong quá trình cũng dùng phương pháp này, làm tay vịn cho 2 cầu thang. Tóm lại, tất cả các cơ sở cần thiết phải được sắp xếp tại chỗ. Rốt cuộc, Nana và Dưa hấu đều là những cô gái tinh tế. Bây giờ công việc có vẻ hoành tráng hơn nhiều. Vậy nếu cho bạn một cơ hội, bạn có muốn sống cuộc sống này với họ không?